Xin chào quý vị và các bạn. Ngày hôm nay là trưa Chủ nhật ngày 5 tháng 8 năm 2018. Và như đã hứa là Colorman nói rồi, nếu mà hàng tuần ngày thứ bảy hoặc ngày Chủ nhật mà Colorman không đi công tác mà Colorman ở nhà thì sẽ cố gắng làm một cái món gì đó gọi là để thực hiện trong cái chuyên mục Cơm Nhà TV đó. Thật ra thì Colorman cũng không có nghĩ rằng là mình giỏi, mình muốn review mắt thợ được đâu, nhưng mà như mọi người cũng biết rồi, Colorman là review đồ ăn thì coi cũng được, nhưng mà nấu ăn thực sự không biết. Bây giờ như đã hứa với mọi người thì mỗi một tuần hay là ít ra là 2-3 tuần gì đó thì Colorman sẽ cố gắng thực hiện một cái clip cho cái chuyên mục Cơm Nhà TV đó, để cho mọi người thấy rằng với một người đàn ông như Colorman không biết nấu ăn thì vào bếp nó vụng về như thế nào và tất cả chúng ta. Nhưng đâu đó rồi, khi chúng ta quyết tâm thì chúng ta sẽ làm được. Và Colorman tin chắc rằng tất cả anh em đàn ông mình, cho dù chưa bao giờ động tay vào bếp, chưa bao giờ làm bất cứ cái món nào trong cuộc đời của mình, đều hoàn toàn có thể bắt đầu như Colorman. Và mọi người cũng thấy rồi, Colorman đã có một cái clip đầu tiên mà chính tay mình làm, đó là Colorman nấu cái món gì ta, cái món đầu tiên là món gì tự nhiên giờ nói quên mất tiêu rồi. Thôi bây giờ cái món đó lát mình nhắc lại, chắc chắn là mọi người đã xem rồi. Và bây giờ ngày hôm nay á, thì mọi người nhìn thấy cái gì đấy không? Chắc chắn là mọi người nhìn đây, chúng ta thấy có tôm, chúng ta thấy có thịt luộc, đúng không? Đó, chúng ta thấy có nước mắm, chúng ta thấy có tương đen, đúng không? Có đủ đồ chơi hết. Rồi có cả đậu phộng, rồi có cả đồ chua. Đố mọi người biết ngày hôm nay là Colorman sẽ làm cái gì? Ai nói đúng có thưởng 10 cuốn. Nói đùa thôi, nhưng mà chắc chắn là mọi người đoán ra rồi. Ngày hôm nay là Colorman sẽ gọi cuốn tôm thịt cho mọi người. Nếu mà bây giờ mình phải quay lại từ đầu cái quy trình luộc thịt như thế nào, rồi luộc tôm như thế nào, vân vân thì nó rất là mất thời gian và nó rất là dài. Và thật sự thì Colorman cũng chưa làm được. Cái này phải nhờ bà ngoại. Luộc thịt trước, rồi luộc tôm trước, rồi chuẩn bị tất cả nguyên liệu. Colorman chỉ làm một cái công đoạn mà cuối cùng, đó là ra thành phẩm, đó là cuốn. Nhưng mà mọi người đừng có coi thường Colorman nha, đừng nói là cuốn là dễ. Đố người nào mà chưa từng cuốn, có những bạn nói thật là cuốn rất nhiều lần, nhưng mà mình đi ăn mình cũng rất có nhiều món cuốn. Việt Nam mình là nổi tiếng các món cuốn mà. Nhưng mà khi mình cuốn rồi á, xong nhìn cái cuốn mình, có những người cuốn cái cuốn nhìn rất đẹp, ai cũng muốn ăn. Nhưng có những người cuốn cái cuốn xong nhìn là muốn trốn luôn. Và Colorman cũng là một trong những người như thế. Nghĩa là nằm trong cái danh sách những người cuốn coi được, chứ không đến nổi tệ. Nhưng mà cuốn coi được là một chuyện, còn cuốn mà đẹp để có thể bán hàng được, bán gọi cuốn như ngoài đường ngoài chợ là không dễ chút nào. Nhưng thôi thì Colorman cũng xin mạo muội muốn rêu qua mớ thợ, chỉ cho các anh bạn hoặc là thậm chí là các cô. Rất nhiều các cô giờ này không biết cái gọi cuốn như thế nào để cho nó ngon nữa đó ha. Thôi hãy cùng với Colorman làm thử 10 cuốn. Có thể ngày hôm nay sẽ là một cái vụ tổ trác, nhưng mà nó vô cùng thú vị. Rồi thế bây giờ đây là bánh tráng ha, mọi người nhìn thấy rồi. Bánh tráng thì đã có sự chuẩn bị trước. Và bánh tráng này là bánh tráng cái bánh tráng này là bánh tráng dẻo rồi, bánh tráng này không cần phải nhúng nước nữa đó, để cho dễ. Đây, bắt đầu với cuốn đầu tiên. Ok, tay của Colorman rửa sạch rồi nha. Nãy quên quay cái công đoạn rửa tay, nhưng mà rửa tay sạch lắm, tại vì cuốn cho gia đình ăn mà phải cuốn, phải tay phải sạch. Rồi đây, đầu tiên là mình bỏ rau vào đó. Rau các loại rau ở đây có đủ rau thơm, rồi rau húng lủi gì vân vân, có cả dưa leo rồi đó, đủ thứ hết. Rồi bây giờ bỏ thịt. Đầu tiên là bỏ thịt vào trước. Mọi người nhớ nha, khi mà mình làm bánh cuốn thịt, cái gỏi cuốn thịt luộc, gỏi cuốn tôm thịt đó, cái thịt luộc phải rất là mỏng. Vô sát chút xíu đó, thịt nó phải rất là mỏng như thế này nè đó, chứ còn dày quá thì lát nữa cuốn, thứ nhất là nó lộn cộm cái cuốn của mình, cái thứ hai nữa là sẽ làm cho cái cuốn mình nó không được đẹp. Rồi đây là tôm. Đây mình là đẩy thử 2 miếng tôm vào nha. Rồi sắp ở đây luôn đó, mình nghĩ là mình sẽ xoay cái mặt đỏ này ra ngoài để cho lát nữa mình cuốn á. Khi mình cuốn thì chúng ta sẽ thấy được thường mình thấy cái gỏi cuốn nó cuốn xong là thấy thấy cả con tôm, thấy cái vỏ tôm màu đỏ đỏ, rồi thịt nhìn hấp dẫn lắm.
Rồi có lẽ là thêm một chút xíu giá. Anh vô cận chút xíu đó, mỗi lần nói anh đẩy sát cho luôn, chồm qua một chút. Rồi ok, ngày hôm nay thì cũng xin được giới thiệu quý vị và các bạn là mình đã thuê một cái cameraman nữa, một DOP, một quay phim mà rất là thú vị, đó là anh vợ mình. Anh này cũng không biết quay phim luôn, thành ra là thôi làm mình cũng chơi luôn chứ giờ sao giờ. Tại vì hôm nay là bà xã mình đang chở mấy đứa nhỏ đi gì đó, đi Crescent Mall chơi rồi. Đấy. Và đầu tiên chúng ta gấp giày, không gấp đầu dưới lên, xong rồi cuốn cái đầu này vào đó, rồi cuốn tiếp vào như vậy. Đây, bắt đầu cuốn. Trời ơi sao nó bình thường Coleman cuốn cũng ổn lắm á, mà tự nhiên sao bữa nay tay chân nó lóng ngóng, mình thấy nó khớp thế nào á. Rồi mọi người nhìn thấy cuốn đầu tiên chưa? Dễ thương ha, gọn mập lùn, rất giống Coleman đúng không nè. Nhưng mà ôi chết, không thấy tôm đâu hết. Hồi nãy mọi người thấy mình có bỏ hang tôm với thịt vô mà đâu mất tiêu rồi. Chết cha rồi, rồi không ổn rồi đó. Đấy mà mọi người thấy không? Đấy, mặc dù là mình cuốn là khá đẹp, nhưng mà bây giờ cái cuốn của mình nó không hấp dẫn. Thấy được chút xíu cái đầu tôm trên đây thôi. Tại sao vậy ta? Rồi ok, mình suy nghĩ ra một điều rồi. Thôi đầu tiên thôi thì cũng phải xấu thì cũng phải để đây chứ giờ sao giờ. Đó, nó chưa đạt yêu cầu phải để đây. Đây là cuốn thứ nhất. Rồi lát nữa chúng ta sẽ review xem là 10 cuốn của Coleman cuốn từng tự nó như thế nào nhé. Rồi tới tiếp tục với cuốn thứ hai. Giờ làm thiệt nhanh. Rồi cũng y vậy luôn. Đó, đặt theo cái hình giống như hình thoi vậy. Rồi bắt đầu vô, hồi nãy hình như mình quên bún nữa. Trời ơi sao cái cuốn đầu tiên nó quên đủ thứ vậy trời. Hình như là có cái cọng hẹ nữa, mình cũng quên luôn. Rồi đây ít rau, vừa phải thôi. Yes. Đây dưa leo, thịt. Đây. Rồi cái này bỏ sau. Rồi thêm một chút xíu bún. Đây. Rồi bây giờ là bỏ thịt vào. Coleman nghĩ rằng hồi nãy mình sai ở cái chỗ là mình để cái thịt nó nằm ở đầu dưới, đúng không? Bây giờ mình cho miếng thịt nó nằm ở trên. Rồi. Cái thứ hai nữa là đây, tôm mình cũng hình như mình cũng để dưới, bây giờ mình để ra trên thử coi nó ra như thế nào. Đây. Đây mọi người thấy ha. Quên phải lật lại. Rồi. Thử nha. Đây, bước đầu tiên. Bước thứ hai. Bước thứ ba. Rồi, bắt đầu mình cuốn nha, mình xem ha. Bắt đầu cuốn. Rồi, đây là cuốn thứ hai. Cuốn thứ hai. Oh yeah, thấy chưa? Lòi thịt, lòi tôm đầy đủ hết. Thành công rồi. Chết kìa. Hình như mình quên là thường mấy cái cuốn mà người ta bán ngoài chợ là người ta có cái gì, có cái hẹ, đúng không? Có cái đuôi hẹ rất thú vị, nhưng mà giờ mình cuốn xong rồi thôi, giờ sao? Thôi mình chơi ăn gian cái này đi. Cũng nhét vô mấy cọng hẹ cho người ta đỉnh thật. Trà trộn. Đó, cuốn của tôi cũng có hẹ đồng quan chứ bộ. Ủa nhưng mà lát mà họ nhét hẹ vô sao ta? Không biết họ nhét hẹ như thế nào luôn. Không cần hỗ trợ đâu. Bà xã hỏi cần hỗ trợ không? Không cần hỗ trợ. Bà mới đi về đó. Về cái cho bà hỏi đây. Đây mọi người thấy nó khác liền đúng không? Đó, hấp dẫn. Đỏ lòn, đỏ tươi luôn. Yeah. Xong 2 cuốn. Bây giờ tiếp tục cuốn thứ 3. Và cuốn thứ 3 này thì mình sẽ nghiên cứu làm sao để mình đưa hẹ vô ngay từ đầu, chứ mình không có chơi ăn gian giống như là vừa rồi ha. Hồi nãy là mình chơi ăn gian, bây giờ mình chơi đàng hoàng nè. Nghĩ cách đưa vô, không biết đưa làm sao. Tiếp tục. Yes. Ok.
Các bạn nam các bạn nữ nào mà không biết cuốn là phải ấy nha. Đó, mình phải tập cuốn ở nhà ít nhất phải 10 cuốn. Đây có dưa leo. Dưa leo các bạn không nên cắt mà bự quá, mà cắt cái cạnh này á, đút vô để vô lát nữa là nó bị bể cái cuốn mình lắm. Tất cả mọi thứ phải hết sức là nhỏ và nhuyễn. Rồi, một ít bún vào. Đây, có bà xã đứng kế bên hơi tê, hơi run. Nhưng không sao cả. Thịt trước. Đây, cái miếng thịt này cắt rất là mỏng. Cắt khá mỏng. Đó. Rồi. Và tôm. Ở đây là miếng tôm này đây, 2 con tôm luôn. Một con tôm là cắt làm đôi, đó mọi người nhìn thấy ha, cái cách cắt tôm như vậy. Nếu mình chập lại nó như vậy là phải cắt một nửa. Đó, tại vì sao, nếu mình để dày quá thì cuốn lập tức nó bể cái cuốn mình thôi. Đó, phải úp cái mặt này ra, phải đưa cái mặt này ra là bên này. Đó, phải lật dày nha, chứ nếu úp như vậy thì lát nó lòi cái phần thịt trắng ra. Các bạn hiểu không? Quá dễ hiểu đúng không? Đó, mọi người thấy Colorman cũng đâu có đến nỗi ngu lắm đúng không? Làm cái đầu tiên thất bại, cái thứ hai mình thấy nó đỡ liền. Không, mình gấp như vậy đó. Rồi nó gấp như vậy nè. Rồi bên này vô. Thì để người ta nghiên cứu đây. Colorman nghĩ rằng nếu bây giờ mình đưa cái hẹ vào ngay lúc đầu thì chắc chắn là nó sẽ ổn. Đây đểถึง 2 cộng thôi. Mình cái đuôi lòi ra dài một chút, rồi bắt đầu cuốn. Thì chắc chắn là nó sẽ dính vào trong đây luôn. Đừng có đùa với Colorman nhé. Dạ. Cái cuốn vừa nhỏ vừa xinh như thế này thôi, lát ăn nó vừa. Đó, mấy cái cuốn mà mập quá thì nó hơi ấy. Đây. Đây, quan trọng nhất là thành công ở cái chỗ đưa được hẹ ngay từ đầu chứ không ăn gian. Đây để vô. Đó. Có vẻ như cái cuốn này nó không tròn như cái cuốn kia nhưng không sao, vậy thôi. Vậy là đi bán hàng được rồi. Rồi được 3 cuốn rồi. Trời ơi, toát mồ hôi còn 7 cuốn nữa. Làm thế nào đấy? Rồi tóc hành này. Tình yêu như nắng đưa em về bên hàng suối mơ, nhẹ vương theo gió mang câu thề em về chốn xưa. Lá tía tô và cái này là cái lá giáp cá mà mình mới ngày hôm qua mới ngồi ăn với một ông anh, thì ông anh bảo rằng là cái lá tía tô này giúp trị gút rất là tốt mà hầu như không ai biết hết. Đấy, ảnh bị gút nặng tới nỗi mà đi không nổi luôn, nhưng mà sau đó cứ ảnh uống 2 tháng lá tía tô nha. Cái lá tía tô này uống xay ra uống 2 tháng uống tươi hết luôn. Đây, đó mình nãy cái này mình nói thêm thôi, các anh nào mà ăn nhậu nhiều mà hay là đặc biệt là khoái ăn cua tôm rồi đó mà bị gút thì thử đi. Đó. Rồi đi xí này, thêm tí bún. Yeah, bắt đầu cuốn thứ tư. Rồi, thịt. Hồi nãy mình cho thịt nó hơi nhiều cho nên thôi bây giờ mình bớt lại. Rồi hồi nãy mình cho tôm nó cũng hơi nhiều. Mà tôm thì nó cũng có giới hạn thôi, thành ra là giờ thôi mình để. Thôi nói chứ cũng cuốn phải cuốn cho đều chứ lát nữa lỡ mà cuốn cho vợ mà 2 con tôm mà ba mẹ vợ mà có một miếng tôm thôi là lên đường, hiểu không? Bi kịch lắm, cho nên là phải hết sức cẩn trọng các bạn nhé. Rồi ok. Rồi bắt đầu. Hết tôi sao vàng bơi quên chút xíu nó quên hẹ. Cái cọng này nó không đều, nếu mình bán là phải làm cho nó đều. Đó. Rồi xong bắt đầu cuốn đèn cuốn chả ớt hả? Trời ơi mày nói xuất sắc. Cái này người ta gọi là cuốn tôm chứ không thấy thịt đâu hết trơn á. Tôm nhiều quá. Đây quan trọng nhất là cái đuôi nè, đó, cái đuôi dễ thương ha, đúng không? Rồi ok, xong cuốn thứ tư.
Rồi sao càng ngày cái cuốn nó có vẻ càng nhỏ đi vậy trời. Rồi cuốn thứ 5. Phải kiếm cái bánh nào cho nó lành lặn chút xíu chứ lát nữa là mình cuốn mà nó không lành lặn thì nó không đẹp. Rồi cuốn thứ 5 nha, mọi người ráng chút xíu nha. Thôi có lẽ là chắc là mình cuốn 5 cuốn thôi là cũng đủ thấy trình độ của mình rồi, chứ còn cuốn 10 cuốn thì sợ mọi người bắt câu mọi người xem hoài lo nó không, nó hơi lâu, nó hơi chán. Đây cuốn thứ 4 rồi. Đây chắc là phải có thêm cái phần gì đệm đệm, chứ còn cuốn không nó hơi buồn ha. Hát bài nha, hát đoạn nha. Anh đến bên em những đêm dài cô đơn, gieo bao thương nhớ. Một gần gặp gỡ như ngỡ bơ vơ, ôi tình sao. Quên rồi, quên lời. Năm tháng lướt trôi đắng cay ngập bờ tôm, một chiều lạnh giá tìm thấy ra mong ước phai nhòa. Mọi người có muốn Colorman thu cái bài này cho mọi người nghe không? Chắc chắn là muốn đúng không? Colorman đang chuẩn bị thu cái bài này. Và một cái bài nữa đó là cái bài này là bài Tình Đã Vụt Bay. Người yêu em hỡi sao nỡ vội quên, xoắn chút xíu nữa quên ghẹ, quên cộng hẹ. Trời ơi trời, đi bán một cái quên kiểu này hoài chắc bà chủ bà đuổi gấp quá. Cuộc tình ngày đó xót xa giờ đây, tình tần mong ước mơ tan phai. Chiều về nhạt nắng, mắt hoen lệ cay, tình đã vụt bay. Ôi ôi, cái cuốn càng về cuối nó càng xuất sắc, nó đẹp quá đi à. Nó hơi không dính chút xíu. Rồi để như vậy thôi, để lát nó dính. Rồi ok, cái cuốn này hơi bị đẹp, xuất sắc. Thôi bây giờ mấy phút rồi anh Duy? 17 phút mà hả? Thôi như vậy thì Colorman nghĩ rằng là thôi để mình sắp lại nha. Rồi vậy nó mới thấy mới thấy tinh tế đấy. Ok rồi. Thôi để nhát em này vô giữa để chen vô đó. Biết cách cái bộ thông minh lắm. Rồi đây quý vị và các bạn thân mến, đây phần trình bày của Colorman đã xong đúng không? Rồi chết cha, phải có cái gì nữa em, bà chụp cái này mẹ. Okay. Chạy lên lấy cái máy của đây xuống, bà tranh thủ trong khi lúc bà nói bà chụp. Rồi trong khi chờ đợi để mình lấy một cái máy mình chụp cái sản phẩm, một sản phẩm của Colorman, gỏi cuốn tôm thịt do chính tay Colorman cuốn, còn nguyên liệu lại tiếp tục là bà ngoại làm. Rồi nhưng bây giờ cái này xong là mình phải, quan trọng là nước chấm. Đấy. Ở ngoài thì nếu mà mình ở ngoài thì cái nước chấm thì cái chén nó sẽ nhỏ như thế này thôi, nhưng mà ở đây thì mình sẽ làm cái nước chấm một cái chén lớn này luôn để ở nhà mà thoải mái đúng không? Rồi ở đây có hai loại nước chấm. Các loại nước chấm thứ nhất đây là nước mắm chua ngọt. Đây nước mắm chua ngọt này thì cũng ở nhà bà ngoại cũng đã pha sẵn rồi, còn Colorman chỉ có vì nhiệm vụ là nướng, là nếm. Đây mọi người nhìn thấy không, nước mắm chua ngọt quá ngon, quá hấp dẫn. Rồi đây ok. Gì vậy? Trình bày kỳ vậy? Nó thôi lỡ là trình bày luôn đi. Trời ơi trời, đúng là một sản phẩm của Colorman phá mà. Đã phục vụ cho quý khán giả. Phá. Rồi ok, thôi kệ muốn gì cũng được đi. Đó, trình bày cái gì một cây nhảy nhại rồi đó. Rồi thôi bây giờ tiếp tục. Chén nước mắm ớt đã xong. Rồi bây giờ mình muốn thêm một chén tương. Đây chén tương. Đây mình phải đây chén tương. Đó. Cái ngon hay không á, nó với gỏi cuốn thì thông thường á là người ta sẽ ăn thích ăn chấm với tương. Đó, cái tương đen nó pha, nói chung là một cái hỗn hợp pha rất là khó. Cái này bữa nào thì Colorman sẽ từ từ học hỏi.
Nhưng mà cái tương này á mọi người phải nhớ nha, là phải có một ít hành phi. Chưa? Đây rắc vào cho nó thơm. Rồi thêm một ít đậu phộng nữa. Đây thì Coleman nó phải như thế này. Đây, như vậy nó mới đủ xuất sắc nha. Rồi nó phải có thêm ớt xay. Đó, Coleman thì thích ăn ớt tươi hơn, nhưng mà cái nguyên tắc nó là phải như thế. Đó. Trời ơi, mọi người nhìn thấy Coleman làm như thế này mà không xuất sắc nữa thôi, phải không? Còn một thứ nữa mà quên, một ít đồ chua. Đây, cà rốt, cải trắng. Xuất sắc không? Đấy, cái này cũng quên, thiếu đồ chua. Bỏ thêm một ít đồ chua vào, nhiều vào luôn, tại vì nước mắm thì phải bỏ thật nhiều. Đó, trời ơi, con gái tôi nó vô nó ngưỡng mộ tôi quá kìa. Rồi, bây giờ là phần thử món. Tự làm tự ăn, tại vì không ai dám ăn đâu. Cuộc đời của mình bi kịch như vậy đó, sói cô độc mà. Tự làm tự ăn tự xử, nhưng mà trước khi ấy mình phải chụp tấm hình. Rồi, thôi như coi như phần trình diễn phần cuốn đã xong. Bây giờ là xơi. Đây. Yes. Đó. Nói chung đó mọi người thấy không, nếu mà chỉ có là gọi là cách cuốn không mà nó đã mất hết cả buổi rồi, chứ không phải là đơn giản. Ôi trời ơi, nó đẹp quá. Hóp bụng lại chút xíu, máy quay đang chỉ cho bụng mình. Có một flash nữa. Ok, rồi bây giờ review nhanh chóng, chỉ trong vòng 5 phút nữa thôi. Clip này dự kiến là 30 phút. Đơn giản đó mà, sư ông Danh canh cúc ông làm 30 phút. Mà ông vừa đi chợ vừa đi nấu luôn, nó có 30 phút, còn mình làm có đúng cái cuốn không 30 phút. Nghĩ ra cũng hơi nhục đó, nhưng mà thôi kệ, miễn sao khán giả mình vui là được rồi. Đây. Ở đây có 5 cuốn thì chắc là Coleman chỉ làm 2 cuốn thôi, và cái cuốn nào xấu lên mình ăn, đúng không? Để cuốn đẹp. Còn lại 3 cuốn này, cuốn này là bà xã mình nè, cuốn này là ông ngoại nè, cuốn này bà ngoại, rồi còn lại những người khác tự cuốn. Tại sao mình ăn 2 cuốn? Vì là mình muốn thử cái cuốn thứ nhất là mình sẽ ăn với nước mắm. Đây. Rồi anh đi qua đây luôn, anh quay em này là ác hơn. Đó. Mọi người thấy trên trán của Coleman là mồ hôi một cây nhảy nhảy dễ thương ha. Nóng quá. Nóng mà căng thẳng nữa. Đây. Bên trong. Sáng không anh? Thấy rõ không? Đẹp không? Đó. Có quan trọng là sáng nha. Đẹp. Ngon lắm. Nó thật luôn á, chứ không phải mình cuốn mà nó ngon đâu. Kìa cô ấy đang ngồi thèm thuồng nhìn. Thương quá. Đó. Rồi. Cái cuốn thứ hai. Khá thành công đúng không? Rồi. Nhưng mình sẽ ăn với tương đen. Quậy lên. Cô ấy yêu mình cũng vì cái miệng mình, và căm ghét mình cũng vì cái miệng của mình. Bạn hiểu tại sao không? Nói nhiều, mà đặc biệt là mỗi lần nó đi nhậu về và về trễ nữa, và cái miệng xén xét bị sốt hoài à. Cái tương này có vẻ hơi ngọt đó bà ngoại. Mình thì mình thích mặn, nói chung là nó tùy trường phái thôi.
Một số người thì thích ngọt, nhưng mà mình thì không thích ngọt lắm, nhưng mà nói chung cũng ngon. Nói tóm lại mình vẫn thích này hơn. Thôi vị cay quá, lát cuốn lại cho bà xã mình cái cuốn khác, ăn cuốn thứ ba. Nước mắm hơi bị ngon á, nước mắm ngon quá mẹ, xuất sắc á. Đây, cái này mình phải đây phải gấp luôn cái này đó, chua nè, mới bá đạo nè. Nước mắm ngon quá. Chắc là Coleman sẽ bắt đầu mở tiệm bán nước mắm chua ngọt do bà ngoại làm, nhưng mà đóng dấu thương hiệu Coleman, mọi người mua không? Ăn không anh? Đừng ăn ngon tiền đó con. Quý vị các bạn thân mến, như vậy là hôm nay Coleman đã tiếp tục thực hiện một món thứ hai, có cái coi như có công sức của mình mỗi một cây nhảy nhảy luôn, đó là món gỏi cuốn tôm thịt. Kỹ thuật như làm thế nào để cuốn cái gỏi cuốn tôm thịt thật sự hấp dẫn, ngon mắt và có thể bán được. Đây, 30 phút vừa rồi là mọi người cũng thấy rồi, Coleman rất là vất vả, và Coleman nghĩ rằng Coleman không nên mở tiệm gỏi cuốn tôm thịt nếu với cái việc cuốn có 5 cuốn 30 phút. Mọi người đồng ý không? Nhưng dù sao đi nữa thì cũng hy vọng là Coleman đã mang lại cho quý vị và các bạn những cái giây phút thư giãn thú vị của một ngày Chủ nhật, và đồng thời hy vọng là các bạn cũng ai chưa làm cứ làm thử, thấy vậy chứ không dễ đâu nha. Coi chừng có người cuốn 50 phút đó, mà 50 phút là thua Coleman đó nha. Đó. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn. Chúc quý vị và các bạn có một ngày Chủ nhật thật là tươi hồng cùng với gia đình thân yêu và những người mình yêu thương. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Đừng quên đăng ký kênh Coleman nhé, nhớ và kêu gọi bạn bè đăng ký kênh Coleman càng nhiều càng tốt. Cảm ơn mọi người.